Chào mọi người, hôm nay mình sẽ làm một cái video hướng dẫn các bạn kết nối Bluetooth trên cái con Akko 3068. Về cái phần Bluetooth của cái dòng bàn phím này thì có nhiều bạn hỏi mình, cũng như là khách hàng mua phím cũng hỏi mình là bàn phím này kết nối Bluetooth như thế nào. Tại vì trong sách hướng dẫn nó chỉ ghi toàn tiếng Trung thôi, không có tiếng Anh. Thì mình cũng lên mạng mình tìm hiểu, mình đọc và mình thử kết nối. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn và nêu ra các cái trường hợp cũng như là cách giải quyết khi nó xảy ra một số cái vấn đề khi mà kết nối Bluetooth. Rồi mình sẽ bắt đầu cái phần hướng dẫn. Thì ở đây á, mình đang ở chế độ dây. Cái công tắc Bluetooth mình đang ở off. Rồi khi mà mình cắm dây á thì cái đèn ở bên góc phải này nó sẽ sáng, còn cái đèn nó sẽ có một cái đèn kế bên cái nút cấp lốc á, là cái đèn chỉ thị cấp lốc. Ở một số cái phím mới nữa, khi mà mình ở chế độ dây á, nó sẽ có một cái đèn ở đây, nó sẽ sáng xuyên suốt luôn. Nó sẽ có một cái đèn ở dưới cái nút tab đây. Ở một số cái dòng Akko mới á, nó sẽ có một cái đèn đây. Khi mà mình để chế độ dây á, thì nó sẽ sáng xuyên suốt luôn. Rồi có một cái đèn cấp lốc, báo cấp lốc ở dưới riêng nữa. Còn cái con mình đang có đây thì nó vẫn chưa có cái đèn báo đó. Thì mình sẽ nhận biết cái chế độ dây bằng cách nhìn vô cái nút này, hoặc là mình sẽ thử cái thao tác Fn cộng tab. Mình giữ khoảng 3 giây đó thì đèn nó sẽ báo. Đèn gấp lóc nó sẽ thành cái đèn báo tín hiệu Bluetooth. Mình hãy ấn Fn tab, rồi mình kích vô Fn cộng E. Nếu mà cái đèn nó nháy á, cái đèn cấp lóc nó nháy như thế này á, là đang ở chế độ Bluetooth. Giờ mình sẽ chuyển về chế độ dây nha. Ở chế độ dây á, thì mình ấn Fn cộng E. Cái đèn cấp lóc nó không có báo gì hết trơn á, nó chỉ báo cấp lóc thôi. Rồi giờ mình sẽ chuyển qua cái chế độ Bluetooth lại để tiếp tục hướng dẫn cho các bạn. Đó, đèn nó sẽ nháy, xong nó dừng lại, rồi nó tắt đi. Mình sẽ rút dây ra nha. Khi mà rút dây ra thì cái đèn báo bên này nó tắt luôn. Mình sẽ gạt công tắc Bluetooth lên, on. Rồi cái đèn báo này á, mình gạt lên nó sẽ nhấp nháy để báo cho mình biết á, là nó chuyển qua chế độ nó dùng pin. Rồi mình sẽ ấn Fn cộng E nha. Đó, nó nhấp nháy với cái cường độ nhanh như thế này là nó đang phát tín hiệu Bluetooth. Thì mình sẽ chuyển lên trên máy tính. Mình sẽ vào cái mục kết nối thiết bị Bluetooth. Thì ở đây con Akko mình đã kết nối thử trước rồi, nên là bây giờ mình sẽ xóa nó đi. Remove device. Yes. Rồi, đã xóa thành công. Giờ mình sẽ bấm vào kết nối thiết bị mới nha. Đây, cái đèn nó vẫn nhấp nháy. Giờ nó tắt rồi, tại vì mình phát lâu quá mà mình không có kết nối vô thiết bị nào hết á, thì nó sẽ tự động nó tắt. Giờ mình kích lại nè.
Đó, nó sẽ hiện cái bàn phím của mình lên liền luôn. Rồi mình ấn vô kết nối nha. Đó, khi mà kết nối thành công cái đèn nó sẽ ngưng nháy, rồi nó dừng lại rồi nó tắt. Nó trở về cái đèn chỉ thị cấp lốc. Đây. Mình kết nối thành công rồi thì khi mà mình ấn nút Windows để mình thử cho các bạn coi nha. Mình ấn E. Đó. ERT. Mình kết nối thành công rồi. Đó, ấn Tab. Ok. Giờ mình sẽ thử tắt đi, mình kết nối lại cho các bạn xem thêm lần nữa nhé. Rồi mình sẽ lại xóa nó đi. Lần này mình sẽ vô cái thiết bị thứ hai. Đó, mình kích Fn cộng R. Đèn nó sẽ nhấp nháy nhưng mà trên máy nó không nhận. Thì trong cái trường hợp này á, nó hiện rồi kìa. Nhưng mà mình hướng dẫn các bạn luôn. Ở khi mà mình dò tìm thiết bị á, mà nó tìm không thấy cái bàn phím của các bạn thì mình sẽ ấn vô Fn cộng cho R, mình sẽ giữ. Đó thì đèn nó từ nháy nhanh về nó nháy chậm lại như thế này, nghĩa là nó đang chờ mình, nó đang ở chế độ chờ. Mình sẽ kích vô Fn cộng R lại, đó nó sẽ nháy nhanh lên lại. Mình để lâu quá, giờ mình ấn giữ lại nha, cho tắt đi, xong rồi mình kích lên lại. Đó, nó sẽ hiện cái bàn phím của mình lên. Kết nối. Rồi, kết nối thành công rồi. Mình ấn nha. Mình ấn nha. Tab. Rồi vậy là giờ mình đã hướng dẫn các bạn kết nối Bluetooth trên cái con Arco 3068 này. Thì nó cũng khá là nhiều bước, với lại mình phải xem cái đèn chỉ thị của nó nữa, khá là mất công, nó không có được nhanh lắm. Mà về cái khoản kết nối Bluetooth á, thì theo như mình thấy nếu mà mình sóng nó vẫn mạnh, vẫn bắt sóng tốt, gõ nó delay cũng ít. Chỉ có cái vấn đề là mình kết nối Bluetooth lúc đầu thôi. Còn khi mà mình đã gài nó vô, mình đã kết nối thành công một lần á, mình sẽ chuyển ở các chế độ rất là nhanh. Nó sẽ nhớ các thiết bị của mình chuyển, mình ấn chuyển khoảng 1-2 giây sau là nó sẽ nhận là mình gõ được luôn. Rồi bây giờ mình sẽ thử chuyển về chế độ giây lại nha. Đó, khi mà mình chuyển về chế độ dây á, thì cái đèn nó hết nháy. Giờ lúc này mình chưa có cắm dây á, nên là không có hiện gì hết trơn. Đó, giờ mình cắm dây vô. Cái đèn báo, cái đèn báo kiểu giống như bấm nguồn. Ở chế độ dây thì nó sẽ tiến hành là sạc. Ở chế độ Bluetooth khi mà bạn cắm dây á, nó cũng sẽ ở cái dạng là vừa sạc vừa xài.
Rồi, xin cảm ơn các bạn đã xem hết video. Mình sẽ dừng video ở đây nhé. Xin chào các bạn.